hoàng kim mà hết mùa hết trái, còn lá không à, nhỏ nhưng mà trái nhiều lắm á. Thanh long, gà, thanh long, hoa thanh long. Chiều ở miền quê, đồng ruộng xanh bát ngát, hai anh chị đi xịt cá để kiếm cá đồng ăn. Chuyển qua người anh làm cỏ vườn, ba ao cá của ba, ao cá thác lát, cây xoài mùa này hết trái rồi. Vườn bưởi vàng mướp của ba, rau dền nghe các bạn, rau dền nè, rau dền tươi xanh luôn á, rau dền non luôn á, có mướp, có rau dền, nấu nồi canh, đi gà cá, lát có cá nữa, mà được một nồi canh cho buổi chiều. Thank you.
đèn nhiều lắm. Có rau muống luôn hả? Rau ngổ thì ở trong ao. Nhiều thứ rau lắm. Trong ao thì có rau ngổ. Mình tạm ngưng nha các bạn.